Sau khi hạ ngục được team đỏ chỉ còn hai bọn mình nên Được. tập lại coi màn kìa. Go lên. Ngồi đây. Đó, sau nên bọn mình sẽ chiến trường để đánh nhau. Giờ là quay clip solo. Bè nó hai con liền mình ơi của cái cho. Solo. Bắt đầu. Trời chúng dữ. Mày chúng dữ. Bắt dậy à. Mày hả? Đờn hả? Đờn hả? Đờn hả? Tôi tao tới. Mình mày ơi. Không vì chơi điểm mình phải vô trong lại đã. Nó tạo ra một cái lỗ. Gọi đây nó đánh nó ra. Ngoài vô lại coi. Đây nó đánh ra nha mày. Đây nè, cái đường lúc nãy vô đâu? Mày chưa? Ok, vòng vô. Bỏ. Về. Mà giờ mày. Nó tới hai con liền nó mạnh hơn mình. Bắn. Rồi. Đâu phải. Trời bà nội mày khô máu rồi luôn. Win. Đồng chí thật là quyết liệt của Đờn và tôi. Mọi người nhớ like và share để ủng hộ của mình.